dáng vẻ này, mắt ra mắt, mày ra mày, trông thật thanh tú mỹ miều, chỉ tiếc cho dung mạo nhường này. Người đang yên đang lành sao lại ngốc nghếch thế, tuy nói mối hôn sự lúc trước của mày là hứa hẹn với Tần Việt nhà họ Tần. Nhưng mày đã ngốc rồi thì cả đời này coi như bỏ đi, nhưng Viên Viên nhà chúng ta từ nhỏ đã chưa từng chịu khổ. Tuyệt đối không thể nhảy vào đống lửa nhà họ Hoắc được chứ còn gì nữa. Viên Viên tuy mang tiếng là con nuôi, nhưng nuôi nấng bấy nhiêu năm nay, trong lòng tôi chẳng khác nào con ruột. Mày làm chị thì phải biết nhường nhịn em, bảo vệ cho em. Mối hôn sự này, mày sẽ thay Viên Viên gả vào nhà họ Hoắc, còn em mày sẽ gả cho Tần Việt, thật vẹn cả đôi đường. Nhưng mà, anh Việt, anh Việt mà mày cũng xứng đáng để gọi sao? Đâu đâu có. Mày với anh Việt từ nhỏ lớn lên cùng nhau thì đã sao? Người trong lòng anh Việt bây giờ là tao. Thử hỏi người đàn ông đàng hoàng nào lại muốn rước một đứa ngốc về nhà làm vợ cơ chứ? Nhiệm Nhiệm à, làm người thì cũng phải biết thân biết phận. Vị thiếu gia nhà họ Hoắc kia tuy mang tiếng là khắc chết năm đời vợ, nhưng bản mệnh mày trời sinh đã là đồ sao chổi, đầu óc lại chập chênh, biết đâu gả sang đó thì nửa đời sau lại được hưởng phúc mãi không hết đấy. Mày nói có đúng không? Chuyện này không có bàn bạc gì cả. Ngày mai mày phải gả sang nhà họ Hoắc cho tao. Ba ơi mẹ ơi, lấy chồng là gì thế ạ? Lấy chồng nghĩa là sau này mày sẽ là người của nhà người ta. Ba ơi mẹ ơi, có phải hai người lại không cần Niệm Niệm nữa rồi không? Chị nhìn xem, đây là cái gì, có muốn ăn không? Muốn ăn, muốn ăn. Muốn ăn à, đơn giản thôi. Chỉ cần chị gật đầu, cứ gả cho Hoắc Hành là được. Lấy chồng rồi là sẽ có che di để ăn sao? Có một quả che di mà cũng dỗ được mày, đừng có ở đây mà làm mất mặt nữa. Nhà họ Hoắc là hào môn máu mặt có hạng đấy, bước qua cửa nhà đó rồi thì che di đếm không xuể. Chị muốn ăn mấy thùng thì cứ khuân mấy thùng, ăn cho rách bụng thì thôi. Dạ được, vậy để tôi gả, ngoan, chịu nghe lời là tốt. Chúng ta đưa Viên Viên đi chọn váy cưới, sẵn tiện mày ở nhà dọn dẹp nhà cửa đi. Sắp lấy chồng rồi cũng phải học chút việc nữ công gia tránh đi là vừa. Chị dọn dẹp cẩn thận vào nhé. Dạ vâng. Ông nói lại lần nữa xem, tin tức này rốt cuộc có chuẩn không? Trong mặt ông tái mét thế kia, rốt cuộc là đã xảy ra chuyện gì? Cái nhà đầu tư hợp tác với chúng ta suốt 20 năm qua, vừa mới thả lại một câu, đã rút sạch vốn đi rồi. Kể từ cái năm Niệm Niệm bị sốt cao làm hỏng cả đầu óc, công ty vẫn luôn dựa vào khoản tiền này để thoi thóp qua ngày. Đang yên đang lành sao nói rút là rút ngay được. Tôi làm sao mà biết? Đích thị là do con sao chổi Niệm Niệm kia đã khắc sạch chút tài vận của nhà ta rồi. Con danh này ở lại nhà đúng là mầm tai họa, hôn sự này không thể nấn ná thêm ngày nào nữa. Ngày mai, ngay sáng ngày mai phải tống cổ nó sang nhà họ Hoắc ngay, tống đi được ngày nào là nhà cửa yên ổn thêm ngày đó. Mẹ nói rằng, lấy chồng là trở thành người của nhà người ta. Nhưng lấy chồng rồi là sẽ có thật nhiều che di đỏ mọng. Cái người sẽ khắc chết vợ kia. Anh ấy, liệu có đối xử tốt với mình không? Tiểu thư, mắt nhìn của cô tốt thật đấy. Bộ này là toàn thành phố độc nhất vô nhị bản giới hạn, chỉ có duy nhất một chiếc của tôi đấy. Lấy cho tôi bộ này. Còn của chị tôi à? Lấy chiếc kia đi. Tiểu thư, bộ này đã có quá nhiều người mặc thử, cổ áo và cổ tay đều ố vàng cả rồi. Tôi đã nói là lấy chiếc đó. Nhiệm Nhiệm à, đời này mày chỉ có cái mạng làm vợ tên điên Hoắc Hành đó thôi. Tao chính là muốn mày phải mặc bộ đồ dơ bẩn có giặt cũng không sạch này để gả vào nhà đó cho thật vẻ vang. Chiếc vòng tay này là của nhà họ Giang ta, được tổ tiên tích góp qua từng thế hệ và lưu truyền cho đến tận hôm nay. Nửa đời sau con bước vào cửa nhà họ Tần, sẽ là Tần phu nhân danh chính ngôn thuận, đeo nó vào thì trên dưới nhà họ Tần. Không một ai dám xem thường con nữa. Con cảm ơn mẹ. Sau này con nhất định sẽ hiếu thuận với ba mẹ. Tôi với ba cô phải qua nhà họ Tần để giữ thể diện cho Viên Viên. Còn bên phía Niệm Niệm, Vu Lưu cứ trực tiếp đưa nó sang đó là được. Ôi dào bà chủ, bà cứ yên tâm đi. Tôi nhất định sẽ đưa đại tiểu thư đến tận nơi bình an vô sự. Cỡ này mà cũng xứng gọi là hào môn sao? Rước dâu mà đến chữ hỉ cũng tiếc không dán. Keo kiệt đến mức này, lề mề cái gì, còn không mau xuống xe cho tôi. Lão nô là Chu An, quản gia nhà họ Hoắc. Thiếu phu nhân, chiếc nhẫn cưới này, kính mong cô đeo nó vào. Đồ nhựa vỉa hè mấy đồng bạc, hàng dởm mà cũng đem ra làm nhẫn cưới, vậy mà con ngốc đó lại tươi cười hớn hở đeo vào ngay, thật là mất mặt chết đi được. Mời cô. Căn phòng này lớn thật đấy.
Lạnh lẽo quá. Anh ấy chính là người sẽ khắc chết vợ sao? Nói cho các người nghe, cái con Niệm Niệm từ nhỏ đã chẳng ra gì. Tâm địa độc ác. Đồ đạc của Viên Viên chúng tôi, từ quần áo, trang sức đến quà vặt, nó cứ thấy là cướp lấy cướp để rũ, một con ngốc gả vào nhà họ Hoắc các người. Sớm muộn cũng là thứ sói mắt trắng đuôi không quen, một kẻ làm hạ nhân. Lại nấp sau lưng chủ nhân đơm đặt thị phi, cái tâm của bà thì sạch sẽ được đến đâu, đuổi bà ta ra ngoài, nhắn với nhà họ Giang một câu, kẻ hầu người hạ nhà mình quản không xong, thì đừng có nhét vào cửa nhà người khác, này, mau buông tay tao ra, tao là người do Giang phu nhân phái tới đấy, nhà họ Giang ở chỗ tôi, chẳng coi là cái thá gì đâu. Chú út ơi, thím mới là người xấu sao? Nhìn một người tốt hay xấu, phải tự mình xem thôi, đừng nghe người ngoài múa mép vạch bừa. Lại đây ngồi. Sợ tôi sao? Bọn họ nói anh sẽ khắc chết vợ. Vậy sao em còn dám gả tới chỗ tôi? Tại gả qua đây là sẽ có che gì để ăn ạ? Một cô bé ngốc bị đem ra trao đổi như món hàng, vậy mà ánh mắt lại trong veo thuần khiết. Không mảy may có chút toan tính nào. Từ nay về sau trong cái nhà này, nếu như em cảm thấy sợ hãi, thì cứ gọi tên anh, gọi một tiếng Hoắc Hành, anh sẽ lập tức xuất hiện trước mặt em. Hoắc Hành. Ngoan, nhớ kỹ đấy. Thiếu phu nhân, mấy lời gièm pha khắp vợ ở bên ngoài, cô tuyệt đối đừng để trong lòng. Mấy đời phu nhân trước kia đều là bọn họ tự mình nằng nặc đòi đi, thiếu gia nhà tôi tâm tính lương thiện, đều đồng ý buông tha cho họ. Rốt cuộc lại uổng công để thiếu gia phải gánh lấy cái danh khắc vợ. Vết sẹo trên tay này bị sao vậy? Không đau đâu, do em tự ngã đấy. Ngày mai cho không vận 3 thùng cheesy về đây. Xà phòng và kem đánh răng cô ấy dùng. Đổi hết sang vị cheesy cho tôi. Dạ thưa thiếu gia. Cho anh ăn này, anh còn tốt hơn bọn họ nhiều. Lớn chừng này, lần đầu tiên có người nâng niu giữ lại thứ quý giá nhất của bản thân để dành cho tôi. Chắc cô ấy đã quên mất rồi, rất nhiều năm về trước. Cũng có một cô bé như thế, đem nửa viên kẹo đã chảy nước, lặng lẽ nhét vào lòng bàn tay tôi. Lát nữa đến nhà họ Giang em cứ tự đi vào trước nhé, anh có chút việc phải xử lý, sẽ đến ngay sau, anh không đi vào cùng Niệm Niệm sao? Phải chừa cho em một niềm bất ngờ chứ, ngoan, nghe lời anh. Thư ký Phương, chuẩn bị sẵn phần đó cho nhà họ Giang, cầm theo thỏa thuận cổ phần đi. Vâng thưa ngài. Đại tiểu thư, cô chưa chết sao? Tôi làm sao mà chết được? Bên ngoài đã đồn ầm lên rồi, rằng người nào gả cho vị nhà họ Hoắc đó, bước qua cửa đêm đầu tiên là bỏ mạng mà, làm gì có, Hoắc Hành đối xử với tôi tốt lắm. Niệm Niệm, sao có mỗi mình mày vậy? Nhà họ Hoắc không phải ai đưa mày về sao? Ây dô, chị gái à, không phải là chị bị nhà họ Hoắc đuổi cổ ra khỏi cửa rồi chứ? Mới qua cửa có 3 ngày, đã tự thân xách đầu cút đuôi lăn về nhà đẻ. Chị không thấy xấu hổ à? Dô, thế này là về thăm nhà mẹ đẻ, hay là bị nhà họ Hoắc xem như rẻ rách trả hàng rồi? Thân cô thế, cô lủi thủi chạy về, chuyện này mà truyền ra ngoài, hàng xóm láng giềng xung quanh cười thối mũi cái nhà này mất. Hoắc Hành bảo tôi đi vào trước. Anh ấy nói lát nữa sẽ đến ngay, một lát nữa là tới ngay. Chắc người ta vốn dĩ chả thèm vác mặt tới ấy chứ. Mẹ ơi, lát nữa lúc dọn cơm, con muốn ngồi lên bàn ăn cùng mọi người. Hoắc Hành đã từng nói, người một nhà thì phải quây quần bên nhau, ăn chung một bàn mới thấy vui vẻ nhộn nhịp. Trên bàn không có chỗ của mày, lát nữa tao bảo người làm chừa cơm cho mày, chui xuống bếp mà ăn. Chị gái ở nhà họ Hoắc chắc không phải cũng cúi đầu khom lưng xin ăn trên bàn thế này chứ. Hoắc tổng, sao ngài lại đến đây? Hoắc tổng, ngài hiểu lầm rồi, Niệm Niệm cũng vừa mới bước vào thôi, chúng tôi đang bận rộn tính dọn cho con bé một mâm đàng hoàng đây này. Hoắc Hành, chúng ta về nhà của mình đi, có được không anh? Là ai bắt cô ấy xuống bếp ăn cơm? Chẳng phải bà chính là kẻ dám đặt điều sau lưng vợ tôi sao? Xin lỗi chưa? Á, đại tiểu thư, là do cái miệng tôi tiện, là do tôi đáng chết. Những lời khốn nạn đó, tôi không nên nói bậy bạ sau lưng cô. Các người, từng kẻ một ở đây, ai cho các người cái gan đụng vào người của tôi? Hoắc tổng vốn dĩ định đem 5% cổ phần của tập đoàn Hoắc Thị tặng không cho nhà họ Giang, coi như là sính lễ kết thân giữa hai nhà.
Nhưng hôm nay các vị lại bạc đãi thiếu phu nhân như thế, ý của Hoắc tổng là món sính lễ này sẽ thu hồi lại. 5% ư? Thế thì phải là bao nhiêu tiền chứ? Dựa vào cái gì? Như vậy thật không công bằng. Số cổ phần đó đáng lẽ phải đưa cho nhà chúng ta. Viên Viên, ngậm miệng lại đừng nói nữa. Hoắc Hành, miếng thịt kho này thơm lắm, Ninh Như đến mức đũa vừa gắp đã mềm rục, anh mau ăn đi. Ở đâu ra thế, lúc không có ai nhìn, em đã lén xuống bếp bưng lên đấy. Tay sao lại bị xước rồi? Không đau, một chút cũng không đau. Sau này cần cậy mấy cái nắp cứng thế này thì gọi anh, đừng có tự mình làm xước tay. Hoắc Hành, sao anh lại đối xử với Niệm Niệm tốt thế? Bởi vì em là vợ của anh. Hoắc Hành, chúng ta về đến nhà rồi sao? Đến rồi. Đây là nhà của hai chúng ta. Hoắc tổng, hai vị trưởng bối ở nước ngoài đã lo xong việc, giờ đang khởi hành quay về, trễ nhất là ngày kia sẽ về tới nhà chính. Lúc đi họ còn để lại lời nhắn rằng muốn đích thân đến xem cuộc hôn nhân của ngài và thiếu phu nhân. Hoắc Hành, ai sắp tới thế anh? Ông bà nội của anh, từ nay về sau cũng là ông bà nội của em. Bọn họ liệu có giống với cái nhà trước kia của em? Cũng sẽ ruồng bỏ em không? Bất kể bọn họ có đối xử với em ra sao, em chỉ cần nhớ kỹ, em mãi mãi là vợ của anh. Lão phu nhân, vị thiếu phu nhân mà nhị thiếu gia cưới về là cô con gái nhà họ Giang sao? Nhà họ Giang chính là cái con đầu óc không được bình thường đó hả? Tôi nghe nói, nó còn là thế chỗ em gái mình để gả vào đây đấy. Hừ, một con ngốc mà cũng xứng. Bước chân vào cửa nhà họ Hoắc chúng ta sao? Mối hôn sự hoang đường này theo tôi thấy, thà từ hôn sớm cho khuất mắt. Bà nội, đây là Niệm Niệm, vợ của cháu. Chào bà nội ạ. Hừ, một con danh ăn nói còn không xong, mà cũng xứng làm cháu dâu nhà họ Hoắc tôi sao? Hoắc Hành, cháu hồ đồ quá rồi, cháu không hề hồ đồ. Cuộc hôn nhân này ta không đồng ý. Hoắc Hành, có phải bà nội không thích em không? Bà nội ngồi xe lâu chắc đã mệt rồi. Bà uống chút nước ấm đi, uống vào là sẽ hết mệt ngay. Ngay trước mẹ con không cần con, tôi dâng trà cho mẹ, mẹ thậm chí còn chẳng thèm nhìn con lấy một cái. Bà nội vừa nãy đã nhìn con. Bà nội, bà tốt hơn mẹ con nhiều, ánh mắt con bé này ngây thơ trong sáng. Trông không giống như là đang giả vờ. Ai cần cô dâng trà chứ? Tay bà nội lạnh quá, cháu ủ ấm cho bà nhé, ủ một lát là sẽ ấm ngay thôi. Vết sẹo chằng chịt trên tay con bé đó, rốt cuộc là từ đâu mà ra, đều là do nhà họ Giang lưu lại cả. Cứ để con bé ở lại tạm đi. Chuyện từ hôn để sau hãng nói. Quả nhiên bà nội là người khẩu xá tâm Phật. Cháu đến đây để thăm chị gái cháu. Thưa bà, cháu cảm thấy chị gái cháu từ nhỏ đã hay lơ đễnh cẩu thả. Trước kia lúc còn ở nhà, cháu để trang sức lung tung, đôi khi ngoảnh đi ngoảnh lại đã không thấy đâu. Bình thường bà nên chú ý một chút những đồ vật nhỏ trong nhà. Kẻo đồ đạc vừa để đó quay đi quay lại đã. Cô nói dối. Thím nhặt được kẹo cháu làm rơi, chạy theo cả nửa con phố cũng phải trả lại cho cháu. Thím ấy mới không ăn cắp đồ đâu. Mẹ nói lấy đồ của người khác là phải đem trả lại cho người ta. Bà nội, cái này là hôm kia bà làm rơi. Cháu nhặt được, cứ muốn tìm lúc trả lại cho bà. Xách giỏ trái cây chạy vào đây, mà đã dám xem như nhà của mình rồi sao? Nhà họ Hoắc tôi không chứa nổi pho tượng Phật lớn như cô đâu. Chu bá, tiễn khách. Hoắc Hành, em cũng chỉ có lòng tốt, nhắc nhở hai người một câu thôi. Lần sau mà còn như vậy, tôi sẽ cho nhà họ Tần mở to mắt ra mà nhìn xem. Người bọn họ chuẩn bị rước qua cửa, rốt cuộc là cái thứ rẻ rách gì? Mời cô. Cô bé ngốc, từ nay về sau, có bà nội chống lưng cho cháu rồi. Cứ giả vờ đi, tiếp tục giả vờ đi. Đợi đến ngày cô lòi đuôi chuột ra, tôi sẽ cho cô biết tay. Thím mới, sao ngày nào thím cũng có che di để ăn vậy? Hoắc Hành mua đấy. Anh ấy nói tôi muốn ăn bao nhiêu thì trong nhà có bấy nhiêu. Vợ anh đáng yêu quá.
Ba gấp cái gì chứ? Chẳng phải Hoắc Hành cưng chiều con ngốc đó lắm sao? Chỉ cần khiến trên dưới nhà họ Hoắc đều ghét bỏ nó không làm nên trò trống gì, là một thứ làm mất mặt dòng họ, thì nó sống ở đó cũng chẳng được bao lâu. Đợi đến khi nó bị đá ra ngoài, Hoắc Hành nể tình nghĩa năm xưa, chắc chắn sẽ trừ lại cho nhà họ Giang ta một con đường sống, con nắm chắc mấy phần. Buổi tiệc từ thiện trong thành phố tuần sau, tất cả phu nhân danh viện cả thành phố đều có mặt. Con muốn chống mắt lên xem, một con ngốc lọt thỏm vào bầy quý phu nhân đó sẽ biến thành trò hề như thế nào. Lão phu nhân, thiệp mời tiệc từ thiện của thành phố, điểm danh nhị thiếu phu nhân nhà ta đến tham dự. Chỉ đích danh một mình tên Niệm Niệm sao? Nhà họ Giang đang bày trò ngáng đường đây mà, việc gì phải sợ chúng, lần này ta sẽ đích thân dẫn nó đi, ta cũng muốn xem thử. Kẻ nào dám ngay trước mặt cả thành phố, cười nhạo cháu dâu nhà họ Hoắc tôi, ở bữa tiệc có che gì không anh? Có, sẽ đặc biệt chừa riêng cho em một mâm, không để người khác động vào một quả nào. Kìa, đó chính là cô vợ ngốc nhà họ Hoắc vừa rước về đấy, chứ còn ai vào đây nữa, nghe bảo còn đi thế chỗ em gái mình, để gả qua đó nữa kìa, chẳng ra làm sao cả. Chị gái à, đêm nay người tới toàn là khách quý, chị tuyệt đối phải cẩn thận tay chân. Kẻo một phút lơ đễnh lại làm mất mặt nhà họ Hoắc. Ấy già, chị gái ơi, sao chị lại hắt rượu vào người em thế này? Các vị xin đừng trách nhé, chị gái tôi đầu óc vốn hơi không bình thường, làm việc không biết chừng mực. Nhưng cái ly rượu đó vẫn luôn nằm trong tay em mà. Em gái, em đừng có giả vờ khóc lóc nữa, mẹ chị từng nói, tự mình làm đổ thứ gì thì tự mình lau cho sạch, không được đổ thừa lên đầu người khác. Dô, hóa ra là tự mình hắt vào mình, thế mà lại đi đổ oan cho một cô bé ngốc. Cháu dâu nhà họ Hoắc tôi người có thể ngây thơ ngốc nghếch, nhưng tâm địa không hề xấu xa. Hôm nay ai còn dám bịa chuyện nói xấu con bé lấy một câu, chính là đăng tát vào mặt nhà họ Hoắc ngay giữa chốn đông người. Em gái, váy ướt rồi sẽ bị cảm đấy. Để chị lau cho em nhé. Nhìn xem đứa trẻ này tâm tư trong sáng làm sao, vậy mà lại bị chính em gái ruột của mình chà đạp như thế. Tối nay vợ tôi sẽ ngồi bàn chính. Ai có ý kiến gì không? Hoắc Hành, em đặc biệt trừ lại cho anh đấy, không nỡ ăn một quả nào luôn. Vợ anh ngoan quá. Dựa vào cái gì? Một con ngốc dựa vào cái gì mà dám vác mặt đè đầu cưỡi cổ em khắp nơi. Em càng nhảy chồm chồm lên như thế, càng làm chúng ta trông nhỏ nhen và mất mặt thêm thôi. Tần Việt, anh đừng có quên. Vị trí anh đang ngồi hiện tại, là em đã một tay giành lấy cơ hội cho anh. Rốt cuộc là em muốn như thế nào? Hoắc Hành che chở cho nó. Chẳng qua cũng chỉ vì nó ngốc nghếch sạch sẽ, không có toan tính gì phải không? Vậy nếu như có một ngày, con ngốc này làm ra cái chuyện xấu xa không dám nhìn mặt ai thì sao? Thiếu gia, ngài tận tâm với thiếu phu nhân đến mức này, lão nô theo ngài dòng dã 20 năm, đây là lần đầu tiên nhìn thấy đấy, lão nô theo ngài đã 20 năm, chưa từng thấy ngài tận tâm với ai như thế này bao giờ. Chu bá, ông có còn nhớ năm tôi 8 tuổi, chuyện tôi bị đi lạc năm đó không? Nhớ chứ, ngài lạc ở ngoại thành suốt 3 ngày trời. Lúc trở về trong tay vẫn còn nắm chặt nửa viên kẹo đã chảy dính tay, nửa viên kẹo đó chính là cô ấy đã nhét vào tay tôi. Những năm qua tôi đã tìm cô ấy rất lâu, rất lâu. Hoắc Hành, mấy bức ảnh này, sao đều úp mặt xuống không cho người ta xem vậy? Người trong ảnh đều đã bỏ đi hết rồi. Trước kia anh luôn cho rằng, bất kỳ ai đến gần anh, tới cuối cùng đều sẽ rời đi, em sẽ không bỏ đi đâu. Anh mua cheesy cho em ăn, buổi tối còn ủ ấm chăn cho em, lại còn đuổi hết đám người ăn hiếp em đi. Anh chính là người nhà của em, đã là người nhà thì không được vứt bỏ người nhà của mình. Cô bé ngốc. Hoắc tổng, chuyện ngài bảo tôi điều tra đã có manh mối, trận sốt cao năm xưa của đại tiểu thư nhà họ Giang, bệnh án trong bệnh viện thành phố đã bị người ta động tay động chân, vị bác sĩ xử lý bệnh án năm đó đã bị điều đi rồi, ghi chép cũng bị người ta cố ý bôi xóa. Là kẻ nào làm? Tra được một nửa thì đứt mất manh mối, chỉ tra ra được một y tá chăm sóc năm đó, không lâu trước khi xảy ra chuyện đã nhận được một khoản tiền không rõ lai lịch. Niệm Niệm, cái đầu này của em rốt cuộc là do sốt cao làm hỏng, quả nhiên là có kẻ cố tình hãm hại thành ra thế này.
Đóa Đóa đừng khóc, nguy rồi, có ai không mau tới đây. Thiếu phu nhân đẩy Đóa Đóa tiểu thư ngã xuống bậc thang rồi. Niệm Niệm, là con đẩy sao? Không có, Đóa Đóa tự ngã mà. Con chỉ muốn đỡ con bé lên thôi. Không phải thì mới. Là cái gì kia kìa, là gì ta vươn tay đẩy cháu xuống. Chú Châu, trích xuất camera ra ngoài vườn ra đây. Ai sai xử cô? Là nhị tiểu thư nhà họ Giang, cô ấy nhét cho tôi một khoản tiền. Giỏi lắm, dám ức hiếp cả con cháu nhà họ Hoắc cơ đấy. Đóa Đóa ngoan không khóc, ngã đau lắm đúng không? Thím thổi cho là hết đau ngay, thổi phù phù là hết đau liền. Cháu xem mỗi lần thím ngã, tự thổi phù một cái là khỏe re. Thím mới, chỉ có thím là tốt với cháu nhất, giải danh con này đến cục gì? Lập án tội mua chuộc cố ý gây thương tích. Tôi muốn chống mắt lên xem. Nhà họ Giang còn định thò bao nhiêu cái bàn tay bẩn thỉu tới đây. Dăm ba câu sằng bậy của một con ở đê tiện mà cũng đòi vu vạ lên đầu tao sao? Dạo này em càng lúc càng bốc đồng rồi đấy. Tần Việt, dạo này Hoắc Hành hình như đang lật lại chuyện con Niệm Niệm đổ bệnh năm xưa, phải bắt con mụ hộ lý kia ngậm miệng vĩnh viễn. Tôi không biết gì hết, các người đừng tìm tôi. Thang thuốc an thần của đại tiểu thư nhà họ Giang năm đó là bà đánh cháo đúng không? Tôi chỉ nhận tiền làm việc thôi, kẻ thực sự muốn hạ độc hại người là người khác cơ. Chỉ chậm một bước nữa thôi, bà đã là một cái xác chết nằm đây rồi. Muốn sống thì đem chuyện năm xưa khai rõ 10 ra cho tôi. Năm đó có người nhét cho tôi một món tiền lớn, bảo tôi đem thuốc an thần của đại tiểu thư tráo thành loại thuốc làm hỏng đầu óc. Người đó luôn trốn trong bóng tối, tôi hoàn toàn không nhìn rõ mặt, nhưng kẻ mang tiền tới tận cửa là người nhà họ Giang. Cái hôm giao tiền, kẻ đó còn ném lại một câu, nói chỉ cần đại tiểu thư hóa ngốc, thì gia sản nhà họ Giang sau này sẽ không còn ai tranh giành với viên tiểu thư nữa. Tôi không dám nói tiếp nữa đâu, nói ra cả nhà tôi mất mạng mất. Có Hoắc tổng ở đây bảo vệ bà còn sợ cái gì? Niệm Niệm, những nỗi khổ mà em phải chịu, anh sẽ đòi lại cho em không thiếu một phân. Hoắc Hành anh mau nhìn kìa, bay cao thật là cao nha. Em còn muốn gì anh cũng cho em hết. Em chẳng muốn gì cả. Có anh ở đây là đủ rồi. Hoắc Hành, hồi nhỏ anh cũng từng thả diều sao? Không có, hồi nhỏ chẳng có ai chơi cùng anh cả. Vậy từ nay về sau em sẽ chơi cùng anh, chơi mỗi ngày không sót ngày nào luôn. Ngoéo tay nhé, ai lừa người đó là cún con. Được, ngoéo tay. Con mụ hộ lý đó mà mở miệng là tôi tiêu đời. Vậy phải làm sao bây giờ? Không thể ngồi chờ chết được nữa, nhân lúc con ngốc đó ở nhà họ Hoắc chân ướt chân ráo chưa vững, phải giáng cho nó một đòn, để nó vĩnh viễn không ngóc đầu lên nổi. Meo. Niệm Niệm tiểu thư ơi, mẹ cô nhớ cô lắm đó, riêng sai gì tới đón cô đi gặp bà ấy, mẹ cô còn chuẩn bị cho cô rất nhiều che gì nữa cơ, chất cao thành ngọn núi nhỏ luôn, mẹ thực sự muốn gặp cháu sao? Nhưng Hoắc Hành từng nói, không được đi một mình cùng người lạ. Thì chỉ đi gặp mẹ một lát thôi mà, gặp xong là về ngay. Cô không nhớ mẹ sao? Nhớ ạ. Vậy thì ngoan ngoãn đi theo dì nào. Chú nhỏ nguy rồi, có một dì lạ mặt, dẫn thím mới đi mất rồi, nói là đưa thím ấy đi gặp mẹ, dì lạ mặt sao? Thư ký Phương, trích xuất camera trước cổng ra đây, điều tra chiếc xe đó, sau đó lập tức báo dì, chú nhỏ, thím mới sẽ không sao chứ. Thím ấy ngoan như thế, không sao đâu. Chú nhất định sẽ đưa thím ấy về bình an. Dì ơi, mẹ cháu đâu? Che đã hứa đâu rồi? Mẹ không rảnh tới đâu. Chị gái à, chị ở lì nhà họ Hoắc quá ngáng đường tôi rồi. Viên, em muốn làm gì? Chỉ cần chị hoàn toàn bốc hơi khỏi nhà họ Hoắc thì mọi thứ sẽ quay về đúng với quỹ đạo vốn có của tôi.
Kẻ nào dám động đến một sợi tóc của cô ấy, tôi sẽ bắt cả nhà họ Giang chôn cùng. Hoắc Hành, em sợ lắm sợ lắm. Dì kia nói mẹ nhớ em, bảo em đi theo dì ấy. Nhưng em đến đây rồi, mà mẹ căn bản không có ở đây. Bé ngoan đừng sợ, có anh ở đây rồi. Ai cho các người cái gan, dám đụng vào người của tôi? Chán sống rồi đúng không? Tôi chẳng qua chỉ muốn đón chị gái về nhà mẹ để ngồi ôn lại chuyện cũ thôi, là do chính chị ấy cứ làm ầm làm ĩ, chị ấy tự muốn đi theo tôi thì có tâm tư xấu xa gì được chứ? Hoắc Hành, anh không có bằng chứng thì đừng có ở đây mà ngậm máu phun người, bôi bẩn thanh danh của chính anh đấy, không có ai khác, là tôi thấy tiền mờ mắt. Không liên quan đến cô ấy. Tôi không quen Giang Viện. Tôi chỉ là người qua đường. Người đàn bà này còn độc ác hơn tôi tưởng. Từng bước gài bẫy lại có thể phủi sạch sành xanh quan hệ. Hoắc tổng, xảy ra chuyện rồi, ngôi nhà an toàn chúng ta giam giữ hộ lý đã bị người ta đột nhập, hộ lý không còn nữa. Hiện trường được làm giả, giống y như một vụ nổ khí gas sờ, không chút sơ hở. Bọn chúng đang tiêu hủy chứng cứ. Những kẻ có thể chứng minh Niệm Niệm bị hại, cứ lần lượt bốc hơi. Gấp gáp diệt khẩu như vậy, có thể thấy kẻ trốn trong góc tối năm xưa, đưa thuốc đến tận miệng Niệm Niệm, tuyệt đối không chỉ có mỗi Giang Viên. Điều tra cho tôi. Dù có đào sâu 3 thước đất, cũng phải lôi cho bằng được hung thủ thực sự năm đó ra đây. Nhà họ Giang chẳng phải chỉ dựa vào nhà cung cấp đang thoi thóp thở sao, liên hệ cấp trên bọn họ thu mua toàn bộ nguồn hàng cho tôi, không chừa lại một nhà nào hết. Bóp nghẹt thế này, chuỗi vốn của nhà họ Giang chống cự không quá 1 tháng là đứt đoạn. Thứ tôi muốn chính là điều này, phải làm cho bọn chúng không thở nổi một hơi, bị vắt kiệt cho đến chết. Rốt cuộc mày đã làm cái trò trống gì ở bên ngoài mà đắc tội nhà họ Hoắc đến mức này? Cậu ta đang muốn nhổ tận gốc nhà ta đấy. Bố, là con ngốc đó. Ngày nào cũng khua môi múa mép bên tai Hoắc Hành, nói xấu chúng ta, mới chọc giận anh ta thành ra như vậy, nói láo. Một con ngốc sao có cái bản lĩnh lớn như vậy, đòi lật tung cả nhà họ Giang chúng ta lên. Bố, nếu thực sự điều tra theo manh mối này, chuyện năm xưa sẽ không thể nào giấu giếm được nữa đâu. Nếu thực sự bị bới móc ra, con và mẹ không một ai thoát được. Đau xót bay đi mất nào, bay đi thật xa nhé. Hồi nhỏ mẹ toàn dỗ em như vậy đấy, mẹ em chưa từng bảo vệ em lấy một lần. Vậy anh bảo vệ em đi, vậy anh chính là mẹ của em. Anh là người đàn ông của em, không phải mẹ của em. Niệm Niệm, những gì bọn họ nợ em, anh nhất định sẽ tính cả vốn lẫn lời, đòi lại cho em không thiếu một cắc. Ông Giang ông xem kìa. Nhà họ Hoắc đây là quyết tâm muốn dồn cả nhà chúng ta vào tuyệt lộ đấy. Niệm Niệm dù gì cũng là do chúng ta nuôi lớn từ nhỏ, gặp mặt vẫn phải gọi chúng ta một tiếng bố mẹ cơ mà. Ngày mai tôi sẽ bảo con bé đến trước mặt Hoắc Hành, cầu xin một trận, nói vài câu mềm mỏng là xong chuyện ngay thôi. Niệm Niệm, mẹ trước kia bị mỡ heo làm mờ mắt, không nên đối xử với con như vậy. Hôm nay mẹ nghiêm túc xin lỗi con về nói đỡ với Hoắc Hành vài câu, bảo cậu ấy đừng làm khó nhà họ Giang nữa có được không? Mẹ thực sự thương con rồi sao? Thực sự, đời này người mẹ thương nhất chính là đứa con gái này. Nhưng mà mẹ ơi, miệng mẹ đang cười, nhưng ánh mắt mẹ lại lạnh lẽo lắm. Hôm nay mẹ cho em một hộp cherry thật lớn, bảo em cầu xin anh đừng làm khó nhà họ Giang nữa. Hoắc Hành, em có nên giúp bà ấy không? Trước kia bà ấy toàn nhốt em vào phòng tối, đen kịt luôn. Em ở một mình sợ lắm, giúp hay không giúp? Tự trong lòng em đưa ra quyết định là được. Vậy em không giúp đâu. Bà ấy chỉ khi nào muốn lấy đồ mới chịu cười với em. Anh đối tốt với em là chẳng đòi hỏi ở em cái gì cả, chỉ đơn giản là đối tốt với em thôi. Hoắc tổng, tra ra rồi, kẻ chuyển tiền cho hộ lý năm đó dùng một tài khoản ảo, nhưng khoản tiền này đã đi đường vòng tận 3 bận, vòng đi vòng lại, đến cuối cùng manh mối lại chỉ về là nữ chủ nhân nhà họ Giang, Hà Lệ Quyên. Quả nhiên là bà ta. Tôi đã nói Giang Viên một mình không có cái gan này mà, nhưng chỉ một dòng sao kê này, cùng lắm chỉ chứng minh bà ta từng chuyển tiền, không chứng minh được bà ta sai người hạ độc. Bà ta chỉ cần cắn răng khẳng định là vay mượn cá nhân, thì có thể chối bay chối biến sạch sẽ. Vậy thì phải nghĩ cách cậy miệng bà ta, để chính bà ta phải nôn lời ra, bám sát bà ta cho tôi. Bà ta có tật giật mình, suốt ngày nơm nớp lo sợ, sớm muộn cũng sẽ lòi đuôi thôi. Người của Hoắc Hành đang lật lại món nợ cũ năm xưa rồi. Mẹ,
Khoản tiền đó nếu mà thực sự bị người ta thuận đàm mò ra thì chúng ta tiêu đời thật rồi. Hoảng cái gì mà hoảng, hộ lý ngỏm rồi, tài khoản là ảo. Trong tay cậu ta chẳng có lấy một mẩu bằng chứng, không tóm được chúng ta đâu, nhưng chỉ cần con ngốc Niệm Niệm đó còn ăn vạ ở nhà họ Hoắc một ngày, Hoắc Hành sẽ không bao giờ dừng tay. Vậy thì nghĩ cách để nó cả đời này đừng hòng sống sót trở ra. Thọ yến của Hoắc lão phu nhân, hôm đó cả thành phố, những vị khách máu mặt đều đến dự, vô cùng náo nhiệt. Niệm Niệm vốn dĩ đã có bệnh, hôm đó nếu nó bệnh cũ tái phát, Lan đùng ra chết ngay tại chỗ, ai mà ngờ được là do chúng ta làm. Mẹ quen một kẻ chuyên bào chế độc, chỉ cần hạ thuốc vào thứ mà ngày nào nó cũng không rời khỏi miệng là nước ép cherry, thế rồi thần không biết quỷ không hay. Cứ làm thế đi. Nhân cơ hội này, giải quyết dứt điểm, nhổ cỏ tận gốc. Cháu gái, hôm mừng thọ của bà nội ấy à, cháu cứ mặc bộ này, đảm bảo là người xinh đẹp nhất hội trường. Cháu cảm ơn bà nội, đợi đến hôm đó cháu sẽ dập đầu thật kêu trước bà nội, chúc bà sống lâu trăm tuổi. Ha ha, con khỉ nhỏ này, chỉ được cái dẻo miệng. Hoắc tổng, người nhà họ Giang mấy hôm nay đi lại rất gần với một kẻ khả nghi, đã tiếp xúc mấy lần rồi. Hôm diễn ra thọ yến, canh chừng Niệm Niệm thật chặt cho tôi, nửa bước không được rời. Hà Lệ Quyên, Giang Viên, các người mà dám đụng tới một cọng tóc của Niệm Niệm, tôi sẽ làm cho các người chẳng còn lấy cơ hội ngóc đầu lên. Bà nội sống lâu trăm tuổi, Niệm Niệm dập đầu lạy bà, chúc bà nội sống tới 100 tuổi. Tốt tốt tốt, cháu dâu ngoan của bà, mau đứng lên, nền đất lạnh lắm. Hoắc lão phu nhân đúng là đã nghĩ thông suốt rồi, chị xem cô cháu dâu này, dáng dấp đoan chính, lại còn hiếu thuận như vậy. Còn không phải sao, nhìn không ra chút nào bộ dạng của kẻ ngốc đó. Mẹ, đồ đã chuẩn bị xong cả rồi, ly nước ép đó lát nữa sẽ được đưa đến tận miệng nó. Bình tĩnh đừng để lộ sơ hở. Qua được ải hôm nay là nhổ sạch được cái gai trong mắt rồi. Cảm ơn cô, hôm nay là đại thọ của bà, tôi muốn uống thêm một ly lớn ngọt lịm nữa. Thím mới, chơi với cháu đi. Con mèo đó sao vậy? Đang yên đang lành sao lại ngã ra thế kia? Có độc, trong ly nước đó, có độc. Hoắc Hành, sao con mèo lại đột nhiên nằm ngủ dưới đất thế này? Không ai được nhúc nhích. Phong tỏa đại sảnh cho tôi. Hôm nay không một ai được bước ra khỏi đây. Hôm nay là thọ yến của bà nội tôi. Quý khách toàn thành phố đều có mặt. Thế mà có kẻ dám trước mặt bao nhiêu. Khách quý ở đây muốn hạ độc vợ tôi. Kẻ bưng ly nước ép này. Và cả kẻ trốn sau lưng giật dây. Hôm nay, đừng ai hòng sống sót bước ra khỏi cánh cửa này. Sao lại thế này? Sao tự dưng lại chui ra một con mèo chứ? Là có người nhét cho tôi một xấp tiền, bảo tôi mang ly nước ép này dâng riêng cho thiếu phu nhân uống. Tôi cũng là bị mỡ heo làm mờ mắt thôi. Ai đưa tiền? Nói, tôi thật sự không biết người đó tên gì, kẻ đó bịt kín nửa khuôn mặt, chỉ là một kẻ môi giới qua đường thôi. Tôi biết tìm nhận mặt ở đâu được, giỏi lắm, dám làm loạn cả ở thọ yến của lão thái bà này, đúng là to gan bằng trời rồi. Điều tra triệt để cho ta, không được tha cho một ai hết. Hoắc Hành, anh đừng có ở đây ngậm máu phun người, lời của một tên hạ nhân, mấy lời nói nhảm nhí mà anh cũng tin là thật được, đồn ra ngoài không sợ người ta chê cười sao? Hà Lệ Quyên, bà nói xem, tôi chỉ là một người khách tới uống ly rượu thọ, mấy thứ dơ bẩn này tôi làm sao mà dành. Món nợ này tôi cứ tạm ghi nhớ cho các người, nhà họ Giang nợ Niệm Niệm, tôi sẽ tính cả vốn lẫn lời, đòi lại từng món một. Suýt chút nữa thì bại lộ rồi. Mẹ, Hoắc Hành đã cắn răng đinh ninh là chúng ta làm rồi, anh ta sẽ không dễ dàng bỏ qua đâu. Đem mấy thứ năm xưa, xử lý sạch sẽ hết cho mẹ, đốt được thì đốt, chôn được thì chôn, không được để sót lại dù chỉ là một mẩu chỉ. Bọn chúng đang gấp rút tiêu hủy chứng cứ. Trông chừng Hà Lệ Quyên thật chặt cho tôi. Bà ta chạm vào cái gì động tới cái gì, tôi đều phải biết hết. Hoắc tổng,
Hôm nay Hà Lệ Quyên đến ngân hàng lấy ra một chiếc điện thoại cũ, đội kỹ thuật đã khôi phục lại từng tin nhắn mà bà ta đã xóa sạch. 17 năm trước bà ta và hộ lý qua lại, nhắn tin đều được lưu trên iCloud. Tốt, lưu trữ lại cẩn thận cho tôi. Đây chính là bằng chứng thép đầu tiên để định tội bà ta. Giang Viên, cô dám ở trên thọ yến nhà họ Hoắc hạ độc trước mặt người cả thành phố. Cô làm thế là muốn kéo cả nhà chúng tôi cùng chết theo cô sao? Tần Việt, em liều mạng như vậy đều là vì hai ta thôi, con ngốc đó mà chết. Cơ ngơi lớn như vậy của nhà họ Hoắc và nhà họ Giang, sớm muộn gì cũng là của chúng ta sao? Cô điên rồi, đây là chuyện lớn liên quan tới mạng người, cô tưởng là trẻ con chơi đồ hàng chắc, vì tôi á. Tôi thấy cô đang muốn kéo tôi chôn cùng vào tù bóc lịch thì có. Con thuyền rách nhà họ Giang sắp chìm đến nơi rồi, tôi không thể ngu ngốc, chìm xuống đáy nước cùng cô ta được. Nguy rồi, bố con đang điều tra vụ án năm xưa đấy, mẹ nhỏ tiếng thôi. Nếu ông ấy mà biết chính mẹ đã đánh cháo thuốc của Niệm Niệm, kiểu gì cũng xé xác mẹ ra mất. 17 năm trước nếu mẹ không ra tay tàn nhẫn, thì gia sản này có phần của con chắc, ghi âm rõ rành rành. Hà Lệ Quyên từng chữ chính miệng thừa nhận, không đúng. Tôi muốn hai mẹ con bọn họ trước mặt người dân cả thành phố phải mở miệng thừa nhận thêm một lần nữa, bọn họ nợ Niệm Niệm, tôi sẽ tính cả vốn lẫn lời, đòi lại không trượt một xu. Khoản tiền này là sao đây? Năm đó Niệm Niệm đang yên đang lành, sao tự dưng lại hóa ngốc? Đầu óc của Niệm Niệm là bà đã hại con bé ra nông nỗi đó. Ông Giang, ông nghe tôi nói đã, tôi làm thế đều là vì Viên Viên, vì cái nhà này thôi. Liều thuốc đó, năm xưa tôi cũng chỉ muốn làm cho đầu óc nó mụ mẫm đi một chút, để gia sản thuận lợi chuyển qua cho Viên Viên. Ai mà ngờ được nó ngốc đi rồi thì không tỉnh lại nữa chứ, ngốc một đời luôn. Đó là con gái ruột của tôi cơ mà. Những năm qua tôi thiên vị tôi hồ đồ, coi con gái ruột như sao chổi mà đề phòng. Nhưng tôi có nằm mơ cũng chưa từng nghĩ đến chuyện lấy mạng nó. Một đời, bà tự tay hủy hoại cả cuộc đời của nó, lại còn bịt mắt tôi giấu giếm dòng dã suốt 17 năm. Hóa ra, sao chổi thực sự lại là bà. Đôi mắt này của tôi đúng là bị mù bao nhiêu năm nay rồi. Bố định đích thân tống hai mẹ con ta vào tù đây mà, nói thế nào cũng không thể để ông ấy đi được. Những năm qua mẹ vì con, hai tay đã nhúng chàm biết bao nhiêu việc mờ ám. Mẹ, lửa cháy đến lông mày rồi, mẹ còn đứng đó mà hối hận sao? Hoặc là để ông ta ngậm miệng lại, hoặc là hai mẹ con ta nắm tay nhau cùng vào bóc lịch. Mẹ chọn đi. Con muốn ra tay với cả bố ruột sao? Vậy thì để cái miệng này của bố vĩnh viễn không mở ra được nữa. Ngay cả bố ruột mà cũng dám ra tay, đúng là con gái ngoan. Viên Viên, nó muốn thì tôi. Ông Giang không sao nữa rồi. Màn kịch này đủ để hai mẹ con bọn họ uống no một bụng rồi. Tôi nuôi nấng ra một đứa con gái giết người, lại chính tay hại Niệm Niệm thành ra thế này. Tôi còn là con người nữa không? Báo án. Vụ hạ độc trong bữa tiệc tư nhân, từ đầu tới cuối đều là do một tay Giang Viên dàn dựng, ghi chép chuyển khoản đều ở trong này cả. Tôi chưa từng xóa lấy một bản nào. Những thứ trên này, cậu đồng ý, ký tên làm bằng chứng, hãy đứng ra giải thích đi, ký đi. Từ hôm nay trở đi, tôi và nhà họ Giang không còn nửa điểm quan hệ. Xin lỗi nhé Giang Viên. Chiếc thuyền này sắp chìm rồi. Tôi không thể chết chìm theo cô được. Năm xưa lúc cô ấy bước vào cửa nhà họ Hoắc, không có chữ hỉ, không có khách khứa, trên tay đeo món đồ vỉa hè giá 3 đồng. Hôn yến phong quang rực rỡ này phải bù đắp cho cô ấy không thiếu một phần, còn mấy kẻ hại cô ấy, đến lúc đó ngay trước mặt quan khách cả sảnh đường, hãy thừa nhận từng món nợ một, đừng có kẻ nào hòng thoát khỏi tay tôi. Anh mau nhìn chiếc váy này xem, rất sạch sẽ, rất sạch luôn nha, một vết bẩn cũng không tìm thấy. Từ nay về sau, đồ em mặc, đồ em đeo, mọi thứ đều phải sạch sẽ và tốt nhất. Hoắc tổng, dư điều tra, ông Giang, cùng với những bằng chứng năm xưa, đều nhắm đúng vào tiệc cưới sắp xếp ổn thỏa vào đúng ngày đó rồi. Bên phía Tần Việt cũng đã nới lỏng, đồng ý ra mặt làm chứng. Được. Cứ để họ vẻ vang bước vào cửa, đến lúc ra đi, đừng hòng có ai giữ được thể diện. Chỉ cần đầu óc Niệm Niệm vẫn còn ngu ngốc, thì tôi vẫn còn một con đường sống. Vào ngày tiệc cưới, tôi phải cho cả thành phố này mở mang tầm mắt, nhìn xem bảo bối mà Hoắc Hành nâng niu trong lòng bàn tay, rốt cuộc là thứ rác rưởi gì. Viên Viên, mẹ xin con, đừng đâm đầu vào chỗ chết nữa. Bà ngậm miệng lại cho tôi. Năm xưa nếu không phải do bà mềm lòng, không diệt trừ nó cho sạch sẽ, thì sao hôm nay lại có mớ rắc rối này. Ba con đã trở mặt rồi.
Tần Việt cũng khai ra cô hết rồi, con còn đòi lật ngược ván cờ sao, lấy cái gì để lật đây, tôi không tin vào cái rủi này, trong tiệc cưới tôi nhất định sẽ cho nó biết tay. Hoắc Hành ngày mai có nhiều người đến thế, Niệm Niệm có làm anh mất mặt nữa không? Không đâu. Ngày mai anh sẽ cho tất cả mọi người biết, em là người mà anh trân quý nhất, vậy ngày mai em sẽ thật ngoan, tuyệt đối không gây thêm rắc rối nào cho anh, em cứ việc vui vẻ. Mọi chuyện còn lại cứ giao cho anh. Ngày mai, đã đến lúc tính sổ cho xong món nợ này rồi. Tổ chức hoành tráng thì đã sao? Cũng chỉ là một đứa ngốc. Một con ngốc nói chuyện còn không nên lời, mà cũng xứng đứng đây làm Hoắc phu nhân sao? Hôm nay trước mặt tất cả các vị quan khách ở đây, tôi muốn làm rõ một chuyện. Vợ của tôi Giang Niệm, trí óc của cô ấy mãi mãi dừng lại ở năm 7 tuổi. Là 17 năm trước, có người đã lén giở trò trong phần thuốc, mà cô ấy phải uống mỗi ngày. Năm xưa nếu tôi không ra tay tàn nhẫn thế này, đánh cháo lọ thuốc an thần của Niệm Niệm, thì cả cái cơ ngơi này làm sao đến lượt con. Giả đấy, tất cả đều là giả, anh ngậm máu phun người. Là sự thật. Người làm ba như tôi xin làm chứng, năm xưa chính mẹ nó vì Viên Viên đã đánh cháo thuốc an thần của Niệm Niệm, còn kéo Viên Viên cùng che giấu suốt 17 năm trời. Hoắc Hành sao bọn họ lại khóc thế? Có phải Niệm Niệm lại làm sai rồi không? Không đâu Niệm Niệm. Em không có lỗi, kẻ phải khóc và nhận lỗi là bọn họ. Không thể nào, sao có thể chứ? Năm xưa cô đã buông lời cay độc, muốn cô ấy cả đời này không ngẩng mặt lên được, đến cuối cùng kẻ không ngẩng mặt lên được lại là cô. Hoắc Hành anh nhìn này, đây là chiếc nhẫn đầu tiên anh tặng em vẫn luôn cất giữ cẩn thận đấy. Chiếc nhẫn này mới xứng đáng với em. Thím mới là xinh đẹp nhất. Ban đầu ta cứ chê con bé ngốc nghếch, chê cười đầu óc con không được bình thường, giờ nghĩ lại là do ta có mắt không tròng. Con bé này, trái tim lại là thứ thuần khiết nhất cả nhà. Bắt đầu từ ngày hôm nay, cô ấy là con dâu cưới hỏi đàng hoàng của nhà họ Hoắc. Kẻ nào dám tỏ thái độ với Niệm Niệm chính là đối đầu với nhà họ Hoắc. Niệm Niệm. Rất nhiều năm về trước, anh từng cho một cậu bé ngồi rúc trong góc tường, khóc lóc một nửa viên kẹo ngọt. Cậu bé đó đã tìm em cả một đời. Bây giờ cậu ấy đang đứng ngay trước mặt em, muốn chở che cho em. Chở che cả một đời. Vậy sau này, anh có mua quả che di đỏ mọng cho em mỗi ngày không? Mua. Ngày nào cũng mua. Giang Viên, cô bị tình nghi liên quan đến vụ án giết người không thành và giết người tại tiệc thọ nhà họ Hoắc. Xin hãy đi theo chúng tôi một chuyến. Tôi không đi. Dựa vào đâu chứ, nó chỉ là một đứa ngốc, nói chuyện còn không nên lời. Dựa vào đâu mà nó muốn gì được nấy. Bằng chứng sờ sờ ra đây, chứng cứ rõ như ban ngày. Cô không thoát được đâu. Giang Viên. Tâm địa thật quá tàn nhẫn. Ngay cả chị ruột mà cũng dám ra động thủ. Đúng là cùng một ruột với người mẹ đó. Đáng lẽ phải bị bắt từ lâu rồi. Viên Viên, em định đi đâu vậy? Đi đường cẩn thận, bên ngoài lạnh lắm. Tại sao lại không hận tôi? Hoắc tổng tòa đã tuyên án rồi. Hà Lệ Quyên năm xưa hạ độc là chủ mưu, Giang Viên đầu độc trong tiệc mừng thọ, sau đó lại tìm người diệt khẩu, tội chồng thêm tội cũng đã bị bắt rồi. Nợ và cổ phần của nhà họ Giang đã thuộc về chúng ta từ 1 tháng trước. Lần này nhà họ Giang từ trên xuống dưới coi như xong đời. Ngay cả thím Lưu kẻ bêu dếu tung tin đồn, vu oan giá họa năm xưa cũng đã nhận phạt hành chính, không lọt lưới một ai. Những đau khổ mà Niệm Niệm phải chịu đựng, cuối cùng cũng có kẻ phải trả giá từng chút một. Nhưng nỗi khổ mà cô ấy gánh chịu cả đời này, sẽ chẳng một ai có khả năng bù đắp lại được. Ba ơi, sao ba lại gầy gò thế này? Niệm Niệm, là do ba mù lòa tâm tối. Ba có lỗi với con, ba có lỗi với con. Niệm Niệm không ghi hận ông. Đó là vì cô ấy lương thiện. Nhưng điều đó không có nghĩa là nghiệp chướng các người gây ra là có thể xóa sạch mọi nợ nần. Sau này hãy làm tròn bổn phận của một người cha, đừng đến cửa quấy rầy cô ấy nữa. Đó là đặc ân cuối cùng và sự tôn nghiêm mà tôi có thể dành cho ông. Thím mới ơi, chạy chậm lại một chút.
Chờ, con với. Đóa đóa mau lại đây, bên này có nhiều bươm bướm lắm, sặc sỡ đủ sắc màu luôn. Ông xem con bé này mới đáng yêu làm sao. Quả cherry lạnh đây. Ăn chậm thôi, tất cả đều là của em, không có ai dành với em đâu. Anh Hoắc bây giờ ngày nào em cũng vui lắm. Trước đây ở nhà họ Giang không ai đối xử tốt với em như vậy, bây giờ ở đây mọi người đều rất tốt với em. Hoắc Hành, đợi đến khi chúng ta già đi, mình vẫn có thể cùng nhau ăn quả cherry chứ, có thể. Đợi đến khi răng cậu rụng hết rồi, anh sẽ nhai nát rồi mớm cho em ăn. Hi hi, vậy thì anh xấu xa quá đi. Cảm ơn em, dù ngâm mình trong vũng bùn lầy lội, vẫn có thể lớn lên thanh thuần và trong sạch đến thế. Cũng cảm ơn em đã đứng trước mặt anh tràn đầy sức sống. Hoắc Hành, em muốn chơi vòng quay ngựa gỗ, vẫn muốn ăn kẹo bông gòn nữa. Được, tất cả đều nghe theo em. Anh nhìn kẹo bông gòn kia xem, trông hệt như mây trên trời vậy. Thích thì mua thêm vài cây ôm mà ăn, không được ăn nhiều sẽ bị sâu răng đấy. Chú Châu đã nói thế, chỉ có em là nhiều quy củ. Hoắc Hành, anh mau nhìn kìa, cả thành phố đều nằm dưới chân chúng ta, sáng lung linh luôn. Nhưng người em thích nhất vẫn là anh. Niệm Niệm, làm cô dâu cả đời của anh có được không? Nhưng chẳng phải chúng ta đã kết hôn rồi sao? Vậy thì cưới thêm lần nữa, cưới thật nhiều lần, cưới cho đến lúc già. Cưới nhau rồi, có phải là sẽ được ở bên cạnh anh mỗi ngày không? Mỗi ngày đều ở bên nhau, cho đến khi mái tóc này điểm bạc. Vậy thì em đồng ý. Cả đời này tôi chỉ bảo vệ duy nhất một người. Cô ấy không thông minh, cũng chẳng biết toan tính. Nhưng chính cô ấy đã dạy cho tôi biết thế nào là chân tình. Từ nay về sau, cho dù em khóc hay em cười, anh cũng sẽ luôn ở bên cạnh em. Hoắc Hành, rất nhiều người đã đứng lên vỗ tay cho em. Trước đây, chưa từng có một ai vỗ tay vì em cả. Sau này sẽ còn rất nhiều người nữa. Những thứ tuyệt vời nhất trên thế gian này, em đều hoàn toàn xứng đáng được nhận. Hoắc Hành, nhiều quả cherry thế này, em ăn cả đời cũng không hết đâu. Trước đây Viên Viên cứ hay nói gả sang đó, có ăn mãi cũng không hết. Không ngờ quả cherry lại nhiều đến vậy. Cô gái ngốc. Em mới không ngốc, anh là người tốt với em nhất. Điều này trong lòng em hiểu rõ lắm đó. Hoắc Hành, trước đây em rất sợ bóng tối, sợ không có ai cần mình, sợ nửa đêm bị người ta vứt bỏ. Vậy còn bây giờ? Bây giờ em chẳng còn sợ gì nữa. Bởi vì anh từng nói với em, cứ thấy sợ thì hãy gọi tên Hoắc Hành. Có anh ở đây rồi. Chú Út và thím mới, mau cười lên một cái nào.